Xin chào cô và các bạn, sau đây nhóm Bivina xin được trình bày về quy trình xuất khẩu thực phẩm chức năng sang Busan, Hàn Quốc theo điều kiện CEF 2010. Và đây là bản hợp đồng ngoại thương hoàn chỉnh đã được ký kết giữa công ty Hà Lan Commercial Pharmaceutical Stock Company Hà Lan CSC, người đại diện bởi giám đốc Nguyễn Xuân Hòa, công ty Dofasyon International, người đại diện bởi Antosis Director. Mời mọi người cùng theo dõi. Trên đây, đồng ý rằng người bán sẽ bán và người mua sẽ mua hàng hóa sau đây với điều khiển và các điều kiện sau, gồm có 8 điều kiện. Thứ nhất, giao hàng hóa, hóa đơn thương mại và chứng từ hàng hóa. Đây là hóa đơn thương mại điện tử, mời cô và các bạn cùng tham khảo. Thứ hai, vận chuyển trong vòng 40 ngày làm việc sau khi nhận được LC. Giao hàng hóa bằng cách xách lên khoang máy bay do bên The First Job International chỉ định cảng bốc hàng trong thời gian thỏa thuận. Cảng đến là cảng Busan, Hàn Quốc. Đây là vận đơn. Thứ ba, chịu rủi ro thiệt hại cho đến khi hoàn thành việc xếp hàng lên bong tàu. Thứ bốn, nếu The First Job International yêu cầu phải cung cấp tài liệu hoặc thông tin cần thiết để bên mua ký kết hợp đồng vận chuyển với hãng vận chuyển. Thứ năm, hỗ trợ bên The First Job International nếu có yêu cầu mua bảo hiểm. Thứ sáu, cung cấp chứng từ vận chuyển bản thường, bản gốc và bản điện tử cho bên mua nếu được thỏa thuận ký kết hợp đồng vận chuyển. Đây là chứng nhận và phân tích, mời cô và các bạn tham khảo. Thứ bảy, thông quan và chịu tất cả các chi phí thông quan xuất khẩu, hỗ trợ thông quan nhập khẩu. Cuối cùng đó là kiểm soát số lượng, trọng lượng, nhãn hiệu và đóng gói hàng hóa theo đúng quy chuẩn. Đóng gói theo tiêu chuẩn xuất khẩu của người mua. Đây là giấy tờ đóng gói chi tiết. Trên các loại bao bì và nhãn mác bằng tiếng Anh phải có tên hàng hóa, xuất xứ, nhà sản xuất, ngày sản xuất, hạn sử dụng, số lô, tất cả ô phải có bản phụ bằng tiếng Việt. Thanh toán 100% số hợp đồng 17.325 USD bằng LC trả ngay cho công ty cổ phần dược phẩm thương mại Hà Lan. Ngân hàng tư vấn là MB Bank chi nhánh ở Hà Nội. Đã ký hóa đơn thương mại ghi ngày sản xuất, hạn sử dụng, số lô. Định công có thể xảy ra ở quốc gia ban đầu sẽ được coi là bất khả kháng. Các trường hợp bất khả kháng phải được mỗi bên thông báo bằng fax cho bên kia trong vòng 10 ngày và xác nhận bằng văn bản trong vòng 10 ngày kể từ ngày gửi tin nhắn qua fax kèm theo giấy xác nhận về trường hợp bất khả kháng do cơ quan nhà nước có thẩm quyền chấp nhận. Quá thời hạn này, trường hợp bất khả kháng sẽ được xem xét. Mọi khiếu nại về chất lượng và số lượng nếu có, người mua sẽ thông báo cho người bán bằng fax về hiệu lực. Sau đó trong vòng 30 ngày kể từ ngày xuất xưởng, người mua sẽ nộp đơn yêu cầu chính thức thích hợp. Người bán chịu trách nhiệm về chất lượng của sản phẩm cho đến khi hết hạn sử dụng trong điều kiện sử dụng và kho tiêu chuẩn hợp lý. Trong quá trình thực hiện hợp đồng này, mọi tranh chấp không đạt được thỏa thuận hòa bình sẽ được giải quyết bởi Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam. Hủy hợp đồng, bên hủy hợp đồng phải nộp phạt 5% giá trị hợp đồng. Trong trường hợp chậm thanh toán, giao hàng mất phạt sẽ được tính theo tỷ lệ là 30% trên tổng giá trị hợp đồng. Hợp đồng này có hiệu lực kể từ ngày ký và được thành lập bằng 4 bản tiếng Anh, mỗi bên giữ 2 bản. Mọi thay đổi của hợp đồng sẽ được thực hiện bằng văn bản và phải tuân theo thỏa thuận của cả hai bên. Và đó là nội dung của bản hợp đồng trên. Cảm ơn cô và các bạn đã lắng nghe. Một lần nữa, nhóm chúng em xin được cảm ơn cô Phan Trần Kiều Dung đã tận tình chỉ bảo trong thời gian qua. Chúng em xin chân thành cảm ơn.